chưa hỏi ý kiến người ta nha, tự tiện nha. Ai đồng ý lấy em mà em tự tiện vậy? Em nói em lấy anh rồi nào. Ngoài anh ra em làm gì có ai khác? Có thể nào người đàn ông nào đụng hàng được với anh sao? Anh tự tin về điều đó. Sometimes you're too man.